Tôi mở một tiệm bánh ú, có một gã ngốc ngày nào cũng đến. Hắn đưa tôi một tờ tiền giả vẽ tay, tôi liền đưa hắn một cái bánh ú nhân thịt. Suốt 1 năm trời, hàng xóm láng giềng đều nói tôi có lòng tốt. Đến Tết Đoan Ngọ, gã ngốc lại tới, chỉ là lần này hắn không mang theo tờ tiền giả nào. Tôi nhét thẳng cho hắn mấy cái bánh ú rồi nói, đây là bữa cuối cùng, tiệm lỗ nặng quá, tôi phải chuyển đi rồi. Gã ngốc nhìn tôi một lúc, ôm bánh ú rời đi. Tối hôm đó, cảnh sát gõ cửa nhà tôi. Họ nói gã ngốc bị người ta dùng bánh ú đông lạnh đập chết tươi, trong tay còn nắm chặt một tờ tiền giả vẽ tay. Tôi nhận lấy bức ảnh, nhìn hoa văn trên đó, chỉ một cái liếc mắt, tôi biết ngay bí mật của mình không giấu được nữa. Tôi giả vờ bình tĩnh hỏi, các anh tìm tôi là có ý gì? Chẳng lẽ gã ngốc chết vì ăn bánh ú của tôi sao? Đồng chí cảnh sát, tiệm bánh ú của tôi mở được 1 năm rồi, trước giờ chưa từng có vấn đề gì. Tôi còn chưa nói hết, một cảnh sát đã đẩy bức ảnh đến trước mặt tôi. Đầu của gã ngốc bị đập đến mức không còn nhận ra mặt mũi. Một viên cảnh sát nói, yên tâm đi, pháp y đã kiểm tra rồi, nguyên nhân tử vong là do đầu bị vật cùn đánh mạnh dẫn đến chết não. Tuy trong dạ dày anh ta chỉ có bánh ú của anh, nhưng anh ta không chết vì trúng độc. Viên cảnh sát họ Lưu là một hình cảnh lão luyện rất có tiếng ở Hải Thành, từng phá nhiều vụ án treo. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Cảnh sát Lưu tiếp tục nói, hung thủ trước tiên đập vỡ xương sọ nạn nhân, sau đó dùng axit hủy hoại gương mặt. Tuy chưa rõ động cơ giết người, nhưng rõ ràng hung thủ không muốn ai nhận ra diện mạo nạn nhân. Chúng tôi đang đối chiếu ADN trong hệ thống để xác minh thân phận người chết. Hôm nay đến tìm anh, chủ yếu là muốn hỏi thêm tình hình. Nghe người trên con phố này nói, anh đã lo bánh ú cho anh ta suốt 1 năm, chắc là khá quen với anh ta. Chúng tôi muốn hỏi anh xem lúc còn sống nạn nhân có từng đắc tội với ai không. Tôi trầm ngâm một lát rồi trả lời, chắc là không, một kẻ ngốc nói còn không sõi thì đắc tội được ai. Tôi nhớ lại lần đầu tiên mình gặp gã ngốc, khi đó tôi vừa đến Hải Thành thuê một mặt bằng để bán bánh ú nhân thịt thủ công. Lần đầu gặp gã ngốc, hắn đầu bù tóc rối, mái tóc dài che kín cả mắt. Hắn run rẩy đưa cho tôi một tờ giấy, miệng ú ớ không biết đang nói gì. Khách trong tiệm ai cũng bịt mũi, bảo tôi đuổi hắn ra ngoài. Nhưng tôi nhìn rõ những nét vẽ nguệch ngoạc xanh đỏ trên tờ giấy cùng 2 chữ 10 tệ ở góc trên bên phải. Thế là tôi nhận lấy tờ tiền giả đó, đưa cho hắn một cái bánh ú nhân thịt to, bảo hắn ra ngoài ăn. Suốt 1 năm sau đó, gã ngốc ngày nào cũng đến, bất kể mưa gió. Hàng xóm xung quanh đều không nhịn được mà cảm thán, ông chủ Từ, anh đối xử tốt với một gã ngốc như vậy, không sợ hắn bám theo anh cả đời sao? Tôi không để tâm, hắn ăn được bao nhiêu chứ, một cái bánh ú thôi, tôi vẫn mời nổi. Gã ngốc cũng không phải hoàn toàn không có lương tâm. Có lần tôi dỡ hàng, hắn chủ động bước tới giúp tôi bê thùng. Hôm đó tôi cho hắn thêm 2 cái bánh ú, thậm chí vì trời lạnh, tôi còn cho hắn một chiếc áo phao cũ của mình. Không ngờ chỉ vài tiếng trước, hắn còn sống sờ sờ đứng trước mặt tôi, vậy mà giờ đã chết thảm dưới gầm cầu. Cảnh sát Lưu lại hỏi tôi thêm vài câu. Kết quả chứng minh hôm qua tôi là người cuối cùng gặp gã ngốc, nhưng sau khi đóng tiệm, tôi đã về thẳng nhà, có camera làm chứng. Còn gã ngốc chết vào khoảng 2 tiếng sau khi tôi về đến nhà, thi thể nằm dưới gầm cầu phía tây thành phố. Camera ở cổng khu chung cư có thể chứng minh sau khi về nhà, tôi không hề ra ngoài nữa, tôi không có thời gian gây án. Cảnh sát Lưu chú ý thấy tôi đang thu dọn hành lý liền hỏi, anh định đi xa sao? Tôi trả lời, vâng, làm ăn ế ẩm, hôm nay tôi vừa đóng tiệm định về quê. Xung quanh lập tức im lặng đến mức có thể nghe thấy tiếng kim rơi. Cảnh sát Lưu cau mày, hôm nay Tết Đoan Ngọ, anh là người bán bánh ú mà lại đóng tiệm đúng ngày Tết Đoan Ngọ sao? Tôi nghe ra sự nghi ngờ trong giọng ông ta, lập tức giải thích, tiệm của tôi đã lỗ từ lâu rồi, dù hôm nay có mở thêm 1 ngày thì tiền lời cũng chẳng bù nổi tiền lỗ. Huống hồ tôi đã mua vé máy bay sáng mai, không muốn dây dưa nữa. Cảnh sát Lưu không chất vấn nữa, lại hỏi, anh còn giữ những tờ tiền giả trước đây anh ta từng vẽ không? Tôi trả lời, không còn, tôi tiện tay vứt hết rồi. Khi nói câu này, tôi cúi đầu, bởi vì tôi đã nói dối, mỗi một tờ tiền giả vẽ tay mà gã ngốc đưa tôi đều giữ lại. Cảnh sát Lưu không nói thêm gì rồi rời đi. Bốn bề yên tĩnh trở lại, đầu tôi lập tức tê dần. Trong đầu tôi toàn là tờ tiền giả vẽ tay cuối cùng mà cảnh sát vừa cho tôi xem. Gã ngốc đó sao có thể vẽ ra bí mật chỉ mình tôi biết? Hơn nữa, tại sao hắn lại đột ngột chết? Tôi không kịp nghĩ kỹ, tôi chỉ biết tuyệt đối không thể để cảnh sát đào sâu thêm nữa. Sau đó tôi đội mũ, đeo khẩu trang, lén lút đến gầm cầu nơi gã ngốc sống. Tôi lục soát kỹ một lượt, xác nhận không còn tờ tiền vẽ tay dư thừa nào. Không ngờ sáng hôm sau, cảnh sát Lưu lại đứng trước cửa nhà tôi và nói, anh Từ, đi với chúng tôi một chuyến. Tim tôi thắt lại, tôi hỏi, sao vậy, hôm nay tôi phải ra sân bay. Cảnh sát Lưu trực tiếp giữ tôi lại, nheo mắt nói, anh tạm thời chưa đi được, vụ án xuất hiện nghi điểm mới, cần anh phối hợp điều tra. Tôi không dám để lộ vẻ bất thường, chỉ giả vờ mất kiên nhẫn, vậy lần này các anh hỏi nhanh đi. Hỏi xong tôi còn phải ra sân bay, nếu lỡ chuyến, các anh bồi thường tiền vé cho tôi à? Không ngờ thái độ của cảnh sát Lưu cực kỳ cứng rắn, tổn thất tôi bồi thường cho anh, nhưng anh không đi được đâu. Tôi lập tức hơi hoảng. Sau khi bị đưa về đồn cảnh sát, ông ta đi thẳng vào vấn đề, Từ Cẩn, chúng tôi đã kiểm tra lịch trình đi lại của anh trong 3 năm gần đây, phát hiện một chuyện rất trùng hợp. Mỗi lần anh đến một thành phố đó lại có một người chết, cách chết giống hệt nạn nhân lần này, đều bị vật cùn đánh mạnh vào đầu, sau đó bị axit hủy hoại gương mặt.
Hơn nữa, các nạn nhân đều là những người bị xã hội bỏ rơi như ăn xin, lang thang, trẻ mồ côi. Họ đều là người không có hộ tịch, trong hệ thống công an không tra ra được. Vì vậy sau khi họ chết, vụ án đều rơi vào bế tắc. Anh có thể giải thích tại sao suốt 3 năm qua anh liên tục đổi thành phố mà cứ mỗi lần anh đến nơi nào, nơi đó lại xuất hiện vụ án mạng giống nhau không? Tôi hít sâu một hơi rồi cãi lại, điều đó chứng minh được gì? Hoàn toàn là trùng hợp. Cảnh sát Lưu đập bàn, trùng hợp sao? Vậy anh giải thích bức ảnh này thế nào? Ông ta đẩy qua một bức ảnh, đó chính là hình ảnh tôi rời nhà đi đến gầm cầu tối qua do đồng nghiệp của họ mai phục chụp được. Ông ta gặng hỏi, nửa đêm anh ăn mặc kín mít, còn đội mũ đến gầm cầu làm gì? Biểu cảm trên mặt ông ta đã nói rõ ông ta nghi ngờ tôi là hung thủ quay lại hiện trường gây án. Tôi siết chặt nắm tay, giọng khàn đi, tôi chỉ muốn đến xem thử, dù sao tôi cũng đã giúp đỡ gã ngốc đó 1 năm trời. Nuôi một con chó còn có tình cảm, huống chi đó là một con người. Tôi chỉ đến lẩm bẩm vài câu, đổ cho hắn một chai rượu, coi như tiễn hắn đoạn đường cuối. Nói xong, đồng nghiệp của cảnh sát Lưu mở đoạn video từ camera họ lắp gần gầm cầu. Họ từng nghĩ hung thủ có thể quay lại hiện trường nên tối đó đã bố trí camera ẩn. Kết quả phát hiện tôi thật sự chỉ đổ rượu xuống đất, ngồi một mình lẩm bẩm vài câu. Sắc mặt cảnh sát Lưu trở nên hơi khó coi. Tôi nói tiếp, cảnh sát Lưu, tôi biết ông nghi ngờ tôi, dù sao tôi đột nhiên đóng tiệm rời đi vào lúc này, chắc chắn ông sẽ cảm thấy tôi giết người rồi muốn bỏ trốn. Nhưng chuyện này thật sự chỉ là trùng hợp. Tôi làm ngành ăn uống, hắn ngày nào cũng đến tiệm tôi ăn. Nếu tôi thật sự muốn hại hắn, bỏ thuốc độc mãn tính cho hắn chết âm thầm không phải đơn giản hơn sao? Một người ăn xin lang thang vì sống lâu trong môi trường tệ hại mà mắc bệnh chết, căn bản chẳng tốn bao nhiêu lực lượng cảnh sát điều tra. Tôi cần gì phải đập vỡ sọ hắn rồi hủy dung? Huống hồ hôm qua ông đã chứng minh rồi, tôi không có thời gian gây án, đúng không? Muốn chứng minh tôi là hung thủ thì động cơ, thời gian, hung khí ít nhất cũng phải có một thứ chứ. Cảnh sát Lưu và đồng nghiệp ra ngoài nói gì đó rồi xin cấp trên lệnh khám xét nhà tôi. Tôi duỗi chân thả lỏng không ít, vậy thì tôi yên tâm rồi, bởi vì người thật sự không phải do tôi giết. Dù ông ta có lục soát nhà tôi cũng chẳng tìm ra được gì. Rất nhanh cảnh sát Lưu trở về tay trắng. Nhà tôi sạch sẽ đến mức đáng sợ, không có hung khí, không có vết máu, càng không có axit hay quần áo dính máu. Tôi bất lực nhìn cảnh sát Lưu, bây giờ có thể chứng minh tôi trong sạch rồi chứ, xin ông thả tôi rời đi. Cảnh sát Lưu không nói gì, chỉ nhìn chằm chằm vào tôi rồi bảo, đúng là anh không có thời gian gây án, nhưng tôi vẫn thấy kỳ lạ. Vừa rồi tôi cho người lấy camera khu phố trước cửa tiệm anh. Tuy hình ảnh hơi mờ nhưng có thể xác định khi gã ngốc rời khỏi tiệm anh, trong lòng ôm 6 cái bánh ú, nhưng tại hiện trường chỉ có 4 cái rưỡi. Cảnh sát Lưu nhìn sâu vào tôi, trong dạ dày anh ta, chúng tôi chỉ tìm thấy nửa cái, vậy một cái bánh ú còn thiếu đã đi đâu? Mặt tôi đầy vẻ khó hiểu, chuyện này ông nên đi hỏi gã ngốc chứ, ai biết hắn ném ở đâu, hoặc là hắn ăn trước một cái rồi, các ông không tìm thấy lá gói thôi, chẳng lẽ chuyện này cũng có thể đem ra nghi ngờ tôi? Ông ta không còn cách nào khác, vì không đủ chứng cứ nên tạm thời thả tôi về. Ngay khi tôi đứng dậy đi đến cửa, ông ta đột nhiên kích động gọi tôi lại, khoan đã, hung khí chính là cái bánh ú mất tích đó. Ông ta vô cùng chắc chắn và phân tích, trong 6 cái bánh ú có một cái từng bị đông lạnh. Anh theo dõi anh ta đến gầm cầu rồi nhân lúc anh ta không chú ý, dùng cái bánh ú đông lạnh đó đập nát đầu anh ta, vì vậy đầu anh ta mới bị đánh đến biến dạng. Hung khí căn bản không phải búa hay vật cùn gì khác mà là bánh ú đông lạnh, chẳng trách mấy vụ án mạng kia đều không tìm được hung khí. Nếu hung khí là bánh ú thì xử lý quá dễ, sau khi gây án chỉ cần ăn nó đi là xong. Toàn thân tôi cứng đờ, nắm tay siết chặt, tôi nói, đó chỉ là suy đoán của ông, tôi không có thời gian gây án. Cảnh sát Lưu giơ tay ngắt lời tôi, anh ở tầng 1, hoàn toàn có thể trèo cửa sổ ra ngoài trước, sau đó tránh camera cổng chính, trèo tường từ sân sau đi. Dù anh không tự ra tay cũng có thể thuê người giết, có thể nghĩ ra cách dùng bánh ú đông lạnh giết người, cuối cùng còn tiêu hủy hung khí, chỉ có ông chủ tiệm bánh ú là anh. Chúng tôi đã kiểm tra doanh thu của anh, 1 năm nay, việc kinh doanh của anh luôn rất tốt, căn bản không phải lỗ nặng. Anh đóng tiệm rời đi đúng lúc làm ăn tốt nhất, chỉ có thể là vì anh muốn giết người rồi bỏ trốn. Tuy chưa biết vì sao anh muốn giết anh ta, nhưng hiện giờ mọi chứng cứ đều chỉ về phía anh. Xin anh cho tôi một lời giải thích hợp lý. Tôi lạnh mặt, đủ rồi, cảnh sát Lưu, những điều ông vừa nói đều là trùng hợp. Tôi sẽ mời luật sư kiện ông tội phỉ báng. Trước khi luật sư của tôi đến, tôi sẽ không trả lời bất kỳ câu hỏi nào nữa. Giọng cảnh sát Lưu trầm xuống, yên tâm, hiện giờ đây chỉ là suy đoán của tôi, nhưng tôi nhất định sẽ tìm ra chứng cứ anh gây án. Khi nói câu này, ông ta luôn nhìn chằm chằm vào mắt tôi. Xem ra ông ta định bám chặt lấy tôi rồi, nhưng tôi chẳng hoảng chút nào, bởi vì người thật sự không phải do tôi giết. Tôi nhàn nhạt nói, ông cứ yên tâm, dù ông điều tra thế nào, hung thủ cũng không phải tôi, nghi ngờ thì phải theo nguyên tắc vô tội. Bây giờ tôi muốn về nhà. Cảnh sát Lưu không có chứng cứ xác thực, liền cho cảnh sát mặc thường phục canh dưới nhà tôi mỗi ngày, tạo áp lực tâm lý rất lớn cho tôi. Để không khiến người ta nghi ngờ, tôi chỉ có thể án binh bất động. Chúng tôi âm thầm giằng co 3 ngày. Cảnh sát Lưu chặn tôi ở dưới lầu và hỏi, Từ Cẩn, anh vẫn chưa định nói thật với tôi sao? Rốt cuộc có phải anh giết gã ngốc không? Tôi lạnh mặt, tôi còn phải giải thích bao nhiêu lần nữa, tôi không giết hắn. Ngay giây tiếp theo, cảnh sát Lưu đột nhiên nhận một cuộc điện thoại. Ông ta kinh ngạc nhìn tôi, đáy mắt đầy vẻ không thể tin nổi rồi thốt lên, hung thủ đã bị bắt rồi. Tôi chấn động trong lòng,
Sau đó ông ta lập tức quay về đồn cảnh sát, rồi lại mời tôi đến đồn, đưa ra một vật chứng và nói đó là một cái bánh ú gói rất chặt, dính máu đã giã đông. Chúng tôi bắt được một kẻ khả nghi trong nhà vệ sinh ở ga tàu. Trong túi hắn có quần áo dính máu, còn có cái bánh ú này. Trong quá trình truy bắt, hắn lao thẳng ra đường và bị xe tông chết tại chỗ. Thông qua điện thoại của nghi phạm, cảnh sát Lưu tìm thấy một đoạn video hắn dùng bánh ú đông lạnh đập chết gã ngốc. Tôi nhìn gã ngốc bị cái bánh ú cứng như đá đập từng nhát vỡ đầu, trái tim cũng có thắt theo từng nhịp. Tên hung thủ này lang bạt khắp cả nước, chuyên chọn những người vô gia cư không có người thân để ra tay. Bởi vì những người bị xã hội bỏ rơi như vậy vốn chẳng mấy ai chú ý, dù hôm nào đó họ biến mất cũng không có gì lạ. Mấy vụ án mạng trước đây đều do hắn gây ra. Lần này hắn đến Hải Thành, đã theo dõi gã ngốc từ lâu. Sau khi phát hiện gã ngốc dùng tiền giả vẽ tay để mua bánh ú ở tiệm tôi, hắn liền muốn dùng thủ pháp giết người bằng bánh ú để vu oan cho tôi. Hắn tự vẽ tiền giả, đưa tiền cho gã ngốc, lừa lấy lòng tin của hắn. Lần cuối cùng hắn dùng bánh ú đông lạnh đập chết gã ngốc rồi dùng axit hủy dung, nhưng hắn bị hai người chạy đêm làm kinh động, hoảng hốt mang theo hung khí bỏ chạy. Về động cơ giết người, cảnh sát phát hiện khi còn sống gương mặt hung thủ cũng từng bị hủy hoại. Họ suy đoán vì tâm lý méo mó, hắn mới tìm những người bị xã hội bỏ rơi để trút giận trả thù. Mọi chân tướng đã sáng tỏ. Ánh mắt cảnh sát Lưu nhìn tôi trở nên vô cùng phức tạp. Ông ta hỏi, hung thủ đã tìm được, chứng minh anh vô tội, nhưng tại sao anh lại đưa cho anh ta một cái bánh ú đông lạnh? Tôi giải thích, trước đây tôi tưởng hắn không thật sự ngốc, nghĩ hắn sẽ tự biết nấu. Hắn sống dưới gầm cầu, ở đó có một cái nồi tự làm nóng, cũng là tôi đưa cho hắn. Lúc các ông khám xét hiện trường, chắc cũng đã thấy rồi. Cảnh sát Lưu không nói thêm gì, nhưng vẻ mặt vẫn đầy không cam lòng. Tôi nhàn nhạt cười, bây giờ có thể thả tôi đi rồi chứ, tôi còn phải thu dọn đồ về quê. Để tỏ ý xin lỗi, cảnh sát Lưu quyết định tự mình đưa tôi về căn hộ. Ngay trước lúc đóng cửa, ông ta đột nhiên chặn cửa lại, trong mắt vẫn chất chứa sự nghi ngờ nặng nề. Tuy gã ngốc không phải do anh giết, nhưng tôi luôn cảm thấy anh vẫn còn chuyện gì đó giấu cảnh sát. Tôi cười, cảnh sát Lưu, ông còn nghi ngờ gì nữa? Chẳng lẽ muốn nói tôi sai khiến tên đó giết người sao? Ông cũng đã điều tra rồi, tôi căn bản không quen hắn. Sau khi ông ta rời đi, tôi lập tức bắt đầu thu dọn hành lý, chuẩn bị rời khỏi Hải Thành. Tốt quá, cuối cùng vẫn còn kịp, chỉ cần cảnh sát Lưu không phát hiện ra bí mật kia, tôi sẽ an toàn. Còn cái chết của gã ngốc hay tên buôn nội tạng gì đó đều không liên quan gì đến tôi. Sáng hôm sau, tôi đến sân bay, vừa chuẩn bị qua cửa kiểm tra an ninh, phía sau bỗng vang lên một tiếng gọi lớn, Từ Cẩn, anh không thể đi. Tôi bị chặn lại trước cổng an ninh, ánh mắt mọi người xung quanh đồng loạt đổ dồn tới, da đầu tôi lập tức tê dại. Tôi hoàn toàn nổi giận, giọng nói với ông ta trở nên gay gắt, vụ án đã kết thúc rồi, ông còn muốn làm gì? Cảnh sát Lưu không nói một lời, mở vali của tôi ra, tìm thấy những tờ tiền giả vẽ tay tôi giấu bên trong rồi nói, cuối cùng tôi cũng biết vì sao anh phải bán bánh ú rồi. Giết người chỉ là tấm bình phong, bí mật thật sự của anh đều nằm trên những tờ tiền giả này. Ông ta cho người khống chế tôi rồi lấy từ trong túi ra một tờ tiền giả vẽ tay hoàn toàn mới và tiếp tục, đây là di vật tìm thấy trên người tên buôn nội tạng. Đây chính là lý do tối hôm đó anh đến gầm cầu của gã ngốc. Anh căn bản không phải đến tiễn gã ngốc mà là đi tìm tờ tiền giả quan trọng nhất này. May mà chúng tôi tìm được tờ này rồi đối chiếu với tờ tìm thấy trên người gã ngốc phát hiện điểm bất thường, nếu không đã để anh chạy mất rồi. Trái tim tôi như bị một bàn tay vô hình siết chặt, sắc máu trên mặt sút sạch. Chẳng lẽ cảnh sát Lưu cuối cùng đã đoán ra bí mật của tôi? Nhưng khi tôi nhìn rõ nội dung vẽ trên tờ tiền giả trong tay ông ta, tôi lập tức cứng đờ. Khoan đã, không đúng, tờ tiền giả này căn bản không phải do gã ngốc vẽ. Da đầu tôi tê dần, phát hiện ra một sự thật khiến tôi vô cùng sợ hãi. Thấy mặt tôi trắng bệch, cảnh sát Lưu lập tức lộ vẻ đắc ý, tự mình nói tiếp, Từ Cẩn, anh rất cao tay, động cơ của anh căn bản không phải giết người mà là. Tôi liều mạng giãy giụa, ngăn cảnh sát Lưu nói tiếp, cảnh sát Lưu, hướng suy luận của ông sai rồi. Tôi lao đến bên tai ông ta, nói thật nhanh một câu. Giây tiếp theo, sắc mặt cảnh sát Lưu thay đổi dữ dội, ông ta trợn to mắt, không thể tin nổi nhìn tôi, sau đó lập tức ngăn những cảnh sát đang chuẩn bị còng tay tôi lại, khoan, đừng bắt anh ta vội, thì ra ám hiệu trên tờ tiền giả có nghĩa là vậy. Ngay giây sau, ông ta nhận được điện thoại từ cục báo về, đội trưởng Lưu, không xong rồi, vừa phát hiện thêm một thi thể, cách chết giống hệt trước đây, lần này hung khí bị bỏ lại ngay tại hiện trường, là một cái bánh ú đông lạnh. Tất cả cảnh sát đều sững sờ tại chỗ, nhìn tôi và cảnh sát Lưu. Hai cảnh sát trẻ vừa chuẩn bị còng tay tôi khựng tay giữa không trung, không biết phải làm sao. Đầu dây bên kia tiếp tục, đã xác nhận thân phận người chết là một người vô gia cư ở gầm cầu phía đông thành phố, cũng không có hộ tịch, cùng nguyên nhân tử vong, cùng thủ pháp, cùng kiểu nạn nhân. Lần này hung thủ thậm chí còn trực tiếp để hung khí lại hiện trường. Trong đôi mắt đầy phong sương của cảnh sát Lưu hiện lên một tầng hoảng sợ, ông ta nhìn tôi, hung thủ không phải anh, vì anh không có thời gian gây án, cũng không còn bánh ú đông lạnh. Tôi không nói gì, chỉ lặng lẽ nhìn ông ta. Giây tiếp theo, cảnh sát Lưu chửi tục một câu, phong tỏa hiện trường, không ai được phép lại gần, tôi tới ngay. Ông ta xoay người, lập tức dẫn một nhóm cảnh sát chạy đến hiện trường vụ án, còn tôi thì bị đưa về đồn cảnh sát. Lần này đội trưởng Lưu không phải vì muốn giam tôi mà là để đảm bảo an toàn tính mạng cho tôi. Tôi ngồi trên ghế trong phòng thẩm vấn, tay hơi run, trong lòng hoảng loạn dữ dội. Mấy tiếng sau, cảnh sát Lưu cuối cùng cũng trở về.
Chỉ trong vài ngày ngắn ngủi đã xảy ra 2 vụ án mạng kinh hoàng khiến phía cảnh sát cực kỳ coi trọng. Lần này trong đôi mắt sắc bén của ông ta hiện rõ sự mệt mỏi và khó tin. Ông ta đưa cho tôi xem ảnh chụp tại hiện trường vụ án. Trong ảnh vẫn là một thi thể không còn nhận ra mặt mũi, trong tay cầm một tờ tiền giả vẽ tay nhuốm máu. Hung khí cũng chính là cái bánh ú đông lạnh kia bị vứt ở bên cạnh, trên đó chỉ kiểm tra được dấu vân tay của nạn nhân. Tôi chỉ nhìn một cái đã thấy dạ dày cuộn lên, trong lòng càng hối hận không thôi. Lại có người chết, mà tất cả chuyện này thật ra đều nhằm vào tôi. Bàn tay vô hình của số phận vẫn đang từng bước đẩy tôi xuống vực sâu, hệt như buổi tối 3 năm trước. Cảnh sát Lưu hỏi, giọng khàn đặc và đáy mắt đầy tơ máu, câu anh nói với tôi ở sân bay là thật sao? Tôi là một người duy vật kiên định, tôi không tin mấy chuyện ma quỷ kỳ quái. Những vụ án qua tay tôi cũng chưa từng có chuyện thần ma gì cả. Nhưng Từ Cẩn, anh là ngoại lệ, anh lại có thể nói chính xác sẽ có người chết tiếp. Trên đường anh đến sân bay, tôi đã cho người theo dõi anh suốt toàn bộ quá trình. Tôi biết không thể là anh làm, nhưng tại sao anh lại biết? Tôi hít sâu một hơi, cố nén cảm giác lạnh lẽo trong lòng, vì tờ tiền giả đó. Tiền giả? Cảnh sát Lưu trầm tư một lát, những thứ này trước đó tôi đã nghĩ đến rồi. Tôi nhìn thấy tờ tiền giả mà hung thủ giấu đi, trên đó có thêm một đoạn chữ rất nhỏ. Ông ta lại lấy ra tờ tiền giả cuối cùng kia, góc trên bên phải viết một dãy số rồi nói tiếp, tôi đã kiểm tra kỹ, đó là số tài khoản ngân hàng của một băng nhóm tội phạm ở nước ngoài. Anh đang tìm cái này đúng không? Trước đó anh đã phát hiện thân phận gã ngốc không đơn giản. Anh ta căn bản không phải ngốc thật mà là người liên lạc giữa anh và băng nhóm tội phạm nước ngoài. Khi đó tôi đã nghi ngờ rồi, động cơ của anh căn bản không phải giết người mà là diệt khẩu người biết chuyện. Bây giờ anh nói cho tôi biết có phải anh luôn có liên quan đến băng nhóm tội phạm nước ngoài không? Tôi chua chát lắc đầu, cảnh sát Lưu, đây chính là lý do cuối cùng tôi vội nói với ông rằng sắp có người chết nữa. Suy luận của ông rất xuất sắc, nhưng hướng đi hoàn toàn sai. Trong mắt cảnh sát Lưu lóe lên vẻ kinh ngạc. Tôi nói tiếp, trước đó ông nói đúng, tôi vẫn luôn cất giữ những tờ tiền giả mà gã ngốc đưa. Bây giờ ông hãy trải tất cả chúng lên bàn theo đúng thứ tự tôi đã xếp từ trên xuống dưới, sau đó có lẽ ông sẽ phát hiện điểm bất thường. Lần này cảnh sát Lưu rất phối hợp, ông ta trải từng tờ tiền giấy vẽ tay thô sơ lên mặt bàn. Ông ta cau chặt mày nhìn từ đầu đến cuối, cuối cùng ánh mắt ông ta lóe lên, hít sâu một hơi lạnh, đây là... Tôi ngắt lời ông ta, không sai, đây là một tấm bản đồ, những ngôi sao màu đỏ đánh dấu trên đó là những nơi tôi từng đi qua. Dãy số ở góc trên bên phải không phải mệnh giá tiền mà là tọa độ của nơi tôi có mặt mỗi lần. Ông còn nhớ tờ tiền giả lần đầu ông mang đến trước cửa nhà tôi cho tôi xem không? Đúng vậy, chính là tờ gã ngốc nắm trong tay lúc chết. Trên đó đánh dấu tọa độ mà tôi đã hiểu được, đó là nơi tôi sắp đến tiếp theo. Một gã ngốc, một người không hề liên quan gì đến tôi, sao lại biết tiếp theo tôi sẽ đi đâu? Tôi chưa từng nói với bất kỳ ai mình định đi đâu. Vì vậy, mỗi tờ tiền giấy của hắn thật ra đều đang tiên tri nơi tiếp theo tôi sẽ đến. Tôi giải thích tiếp, nhưng khi cảnh sát Lưu đuổi theo tôi đến sân bay, tờ tiền giả cuối cùng ông cho tôi xem là sai. Trên đó không nên là số tài khoản ngân hàng gì cả mà phải là tọa độ của tôi. Sở dĩ tôi muốn chạy là vì tôi không hiểu tại sao gã ngốc đó biết hành tung của tôi. Sau đó ông bắt được hung thủ, nói tiền giả của gã ngốc đều do hung thủ đưa, vậy chứng minh kẻ nhắm vào tôi chính là hung thủ. Cảnh sát Lưu siết chặt nắm tay, cho nên anh mới cảm thấy chuyện đã thay đổi. Tôi gật đầu, đúng, bởi vì tọa độ trên tờ tiền giả biến thành cái gọi là số tài khoản ngân hàng, chứng minh trong bóng tối vẫn còn một hung thủ khác, một hung thủ chưa ai biết. Tên hung thủ trước đó cũng chỉ là kẻ bị đổ vỏ, điều này đủ để lật đổ toàn bộ suy luận trước đây của ông. Hơn nữa, tôi đột nhiên nhận ra một chuyện, tôi đã chạy trốn suốt 3 năm, đổi 7 thành phố, cứ tưởng chỉ cần chạy đủ xa là có thể tránh được. Nhưng bây giờ tôi mới hiểu, tấm lưới của số phận đã sớm siết chặt tôi đến chết, tôi căn bản không còn đường nào để trốn. Từ lúc nhìn thấy tờ tiền giả cuối cùng mà ông ta lấy ra, tôi đã hiểu, lần này tôi vẫn chậm một bước. Đội trưởng Lưu, nếu ông tin tôi, có thể giúp tôi một lần không? Tôi có thể khiến mọi chuyện trở lại đúng quỹ đạo. Cảnh sát Lưu hỏi, bây giờ anh muốn làm gì? Tôi trả lời, đội trưởng Lưu, chuyện này hiện giờ đã không còn nằm trong tầm kiểm soát của tôi nữa. Vì vậy tôi mới nói với ông rằng sẽ có người chết ngay lập tức, ngay dưới mí mắt ông. Trong mắt cảnh sát Lưu lần đầu tiên xuất hiện vẻ van nài, Từ Cẩn, đừng úp mở nữa, anh nói cho tôi biết sự thật rốt cuộc là gì. Lần này tôi đứng dậy, đội trưởng Lưu, ông đưa tôi đến tiệm bánh ú một chuyến đi, đến đó tôi sẽ nói cho ông biết toàn bộ sự thật. Chỉ có điều bắt buộc phải là một mình ông đi cùng tôi, bí mật này tôi chỉ nói với ông, người khác chắc cũng sẽ không tin. Cảnh sát Lưu trầm tư một lát, như là một hình cảnh lão luyện, ông bí mật ra hiệu cho đồng nghiệp bám theo phía sau để đề phòng bất trắc, rồi trực tiếp đưa tôi về tiệm bánh ú. Trời đã tối, trên cửa kính tiệm bánh ú dán thông báo sang nhượng. Bên trong tối om, tôi dùng chìa khóa mở cửa dẫn cảnh sát Lưu bước vào. Đột nhiên trong bếp sau truyền đến tiếng động lạ. Cảnh sát Lưu kinh hô một tiếng, rút súng ra, ai đó. Tôi giơ tay giữ cánh tay ông ta lại, hạ giọng nói, đừng căng thẳng, đội trưởng Lưu, hãy để tôi đối mặt với hắn. Nếu các ông ập vào, vòng lặp sẽ lập tức reset và ông sẽ quên sạch những gì tôi đã nói. Trước sự do dự của ông, tôi nhanh chóng bước vào bếp sau. Bóng lưng một người đàn ông hiện ra trước mắt dưới ánh đèn pin. Hắn đang cho gạo nếp vào lá bánh, thuần thục gói bánh ú. Hắn mặc áo sơ mi trắng, trên áo dính không ít vết máu. Hơi thở của cảnh sát Lưu trở nên gấp gáp, ông hô lớn, đứng im, người kia bỏ đồ xuống,
giơ tay lên. Động tác của người đàn ông khựng lại trong thoáng chốc. Giây tiếp theo, hắn chậm rãi xoay đầu lại một cách quỷ dị, lộ ra một gương mặt giống hệt tôi. Cảnh sát Lưu đứng phía sau hít một hơi lạnh, khẩu súng trên tay run rẩy. Anh, Hai Từ Cẩn sao? Tôi nhìn thẳng vào mắt kẻ đối diện và hỏi, tại sao anh lại giết gã ngốc? Anh điên rồi sao? Giết hắn thì anh cũng sẽ biến mất. Người đàn ông trước mắt cười lạnh, giọng khàn đến mức như bị giấy nhám mài qua. Biến mất sao? Không, tôi đã trải qua chuyện này 100 lần rồi. Tôi nhận ra quy luật, vòng lặp này sinh ra là vì chấp niệm sinh tồn của chúng ta quá lớn. Cách duy nhất để thoát ra không phải là trốn chạy, mà là hắc hóa. Tôi phải giết sạch các phiên bản yếu đuối khác, hấp thụ toàn bộ ký ức và trở thành kẻ duy nhất tồn tại. Chỉ khi đó, thời gian mới chịu chảy tiếp. Hắn gầm lên, cầm lấy một con dao lọc xương âm u lao về phía tôi. Cảnh sát Lưu lập tức nổ súng bắn què chân hắn để bắt sống. Thế nhưng, tên điên kia không hề dừng lại, hắn biết đồng nghiệp của Lưu đang lao vào, hắn không muốn bị bắt. Hắn dùng chút sức tàn, lao thẳng cổ vào họng súng của Lưu và bóp cò. Một tiếng đoàng vang lên dữ dội, viên đạn xuyên thẳng qua tim hắn. Hắn ngơ ngác nhìn tôi, ngã xuống vũng máu và nói lời cuối cùng, cậu không dám giết tôi, nhưng cậu cũng không thoát được đâu, chào mừng cậu đến với vòng lặp tiếp theo. Tôi quỳ sụp xuống bên cạnh xác của chính mình, trong lòng đầy cảm khái. Mỗi một tôi xuất hiện bây giờ đều chỉ là lỗi trong vòng lặp thời gian. Tôi thật sự vốn nên chết bất đắc kỳ tử từ 3 năm trước rồi. Còn vì sao tôi liên tục tái sinh? Có lẽ là vì tôi quá hối hận vì năm đó đã không thể sống sót nên mới sinh ra chấp niệm mà thôi. Tiếng còi xe cảnh sát bên ngoài rú vang, đồng nghiệp của Lưu ập vào, họ sững sờ khi thấy Hai Từ Cẩn, một sống một chết. Cảnh sát Lưu lập tức lấy bức thư tôi bí mật nhét vào túi áo ông từ trước ra đọc. Trong thư chứa toàn bộ bằng chứng về băng nhóm buôn nội tạng. Cảnh sát Lưu nhìn tôi bằng ánh mắt đầy phức tạp. Từ Cẩn, cậu. Tôi nhàn nhạt nói, đội trưởng Lưu, phá đường dây buôn nội tạng đó đi, cứu những người vô gia cư khác. Việc của tôi kết thúc ở đây rồi, kỷ lục phá án treo của ông bị tôi phá hỏng rồi. Tôi nhân lúc hỗn loạn lao ra cửa sau, leo lên chiếc mô tô phóng nhanh về hướng ngoại ô. Dọc đường, gió đêm thổi qua mặt, tôi nhớ lại câu chuyện về mình. Gã ngốc là tôi, mỗi người vô gia cư bị giết cũng là tôi, tên sát nhân bị hủy dung cũng là tôi, bao gồm cả kẻ vừa rồi có gương mặt giống hệt tôi cũng là tôi. Bọn họ đều chỉ là thân phận của tôi trên những dòng thời gian khác nhau. Tôi là một người mắc kẹt trong vòng lặp thời gian và nghịch lý ông nội. Mỗi lần chỉ khi nhìn thấy ám hiệu trên tờ tiền giả, tôi mới nhớ ra mình là ai. Còn họ thì tái sinh ở từng ngóc ngách khắp cả nước, tìm lại ký ức rồi giết chết những phiên bản thừa của chính mình. 3 năm trước, tôi đã bị mắc kẹt trong một vòng lặp thời gian quỷ dị và nghịch lý ông nội. Ban đầu tôi vốn là một người vô gia cư, sống nhờ ăn xin. Khi rơi vào đường cùng, tôi ngất xỉu trước cửa một tiệm bánh ú ở một thành phố nhỏ phía Nam. Lúc tỉnh lại, ông chủ tiệm đã cứu tôi, còn cho tôi một cái bánh ú để ăn. Tôi vừa khóc vừa ăn ngấu nghiến. Ánh mắt hiền từ của ông chủ tiệm đến giờ tôi vẫn nhớ rõ. Hôm đó cũng là Tết Đoan Ngọ. Ông chủ tiệm nói, tôi thấy cậu khá lanh lợi, nếu cậu muốn thì ở lại đây phụ việc cho tôi cho cậu cơm ăn. Tôi cảm kích đến rơi nước mắt, lập tức dập đầu với ông ta. Ban đầu ông chủ thật sự cho tôi ăn ngon uống tốt. Cho đến một đêm khi tôi dậy đi vệ sinh, nghe thấy ông ta lén gọi điện ở cửa sau. Đúng, anh yên tâm, tôi đã nuôi béo rồi. Nội tạng trên người nó chắc chắn không có vấn đề. Đến lúc đó tôi sẽ đưa sang chỗ anh. Chỉ là một thằng ngốc không cha không mẹ thôi, dù nó chết thì sao chứ, tôi giết nó. Đến lúc đó anh chia cho tôi một nửa, 200.000 tệ là được. Xử lý xác thế nào à? Băm nhỏ rồi gói vào bánh ú nhân thịt chẳng phải được rồi sao? Nghe đến đây, đầu óc tôi lập tức trống rỗng. Cuối cùng tôi cũng hiểu, thì ra ông chủ tiệm căn bản không phải tốt bụng thu nhận tôi mà xem tôi như con dê đợi làm thịt. Dạ dày tôi lập tức cuộn lên, vô thức nôn khan. Ông ta nghe thấy tiếng động, cầm dao bếp đuổi ra ngoài và hét lên, ai ở đó? Tôi không kịp tránh, chỉ có thể vớ lấy chiếc ghế bên cạnh đánh nhau với ông ta. Ông chủ tiệm nổi điên, mắt đỏ ngầu, giống như con thú dữ ăn thịt người. Thằng nhãi con, nếu mày đã nghe thấy thì đừng hòng sống. Trong lúc giằng co, tôi xô đổ tủ đông, từ bên trong lăn ra một cái bánh ú đông cứng. Tôi không kịp nghĩ gì, vớ lấy nó đập mạnh vào đầu ông ta. Ông chủ đau đến mức gào thét. Tôi nhân cơ hội bỏ chạy, không ngờ trên đường đuổi theo, ông ta bất ngờ ngã xuống cầu thang, cứ thế chết luôn. Nhìn thi thể ông chủ, tôi hoàn toàn tỉnh táo lại, chuẩn bị bỏ trốn, nhưng nghĩ lại tôi thấy không được. Băng nhóm buôn nội tạng ở nước ngoài kia sau này chắc chắn còn hại nhiều người hơn. Tôi cầm điện thoại của ông chủ kiểm tra kỹ từ trong ra ngoài. Lúc đó tôi mới phát hiện băng nhóm nước ngoài này chuyên chọn những người vô gia cư bị xã hội bỏ rơi để ra tay, chỉ nhằm lấy trộm nội tạng của họ đem bán. Còn ông chủ tiệm bánh ú chính là một trong những tay chân của chúng, phụ trách sàng lọc mục tiêu. Tôi bừng tỉnh, chẳng trách những người vô gia cư trong khu này thường xuyên mất tích, hóa ra họ đều đã bị chúng giết, đến xương cốt cũng không còn. Thế là tôi xử lý thi thể ông chủ rồi giả làm ông chủ liên lạc với băng nhóm tội phạm. Ngày hôm sau, tôi thay quần áo mới, đổi kiểu tóc. Cứ như vậy, tôi thuận lý thành chương trở thành ông chủ mới của tiệm bánh ú. Không ăn khớp hay bất ngờ bởi vì ấn tượng ông chủ tiệm luôn để lại cho mọi người là một ông già hiền hòa nhưng sức khỏe không tốt. Những ngày ông ta thu nhận tôi, ai cũng nhận định ông ta muốn xem tôi như con trai, như người thừa kế. Tôi tiếp tục bán bánh ú, cho đến khi băng nhóm buôn nội tạng ở nước ngoài không chờ nổi nữa, hỏi tôi hàng đâu. Tôi lau tay, lần nào cũng qua loa trả lời một câu, con lợn bị bệnh rồi, phải nuôi thêm.
Người kia tin, tôi cứ kéo dài mãi, sau đó hắn không liên lạc nữa. Rồi tôi chọn một ngày gửi địa chỉ tiệm cho hắn, bảo hắn tối đến, lợn nuôi béo rồi, tối nay đến lấy hàng đi. Người đến là một gã đàn ông hung thần ác sát, vừa vào cửa đã chửi ầm lên, ông chủ, ông già chết gần 1 tháng rồi, con lợn chắc cũng nuôi béo rồi chứ, mau cho tôi kiểm hàng. Giây tiếp theo, tôi phục kích từ sau cửa đánh hắn ngã thẳng xuống đất. Sau đó tôi báo cảnh sát kể lại đầy đủ chuyện tên buôn nội tạng cấu kết với ông chủ tiệm. Chỉ có điều tôi không nói cho họ biết chuyện ông chủ tiệm đã chết, tên buôn nội tạng vào tù, còn ông chủ tiệm bánh ú bị kết luận là bỏ trốn vì sợ tội. Mọi chuyện cuối cùng cũng kết thúc, ít nhất tôi cảm thấy mình đã làm hết sức có thể. Tối hôm đó, tôi ngồi bên bờ sông, đổ một chai rượu trắng xuống đất, coi như tiễn đưa những người vô gia cư chết oan. Tôi đóng tiệm, quyên góp tiền của ông chủ rồi rời khỏi thành phố nhỏ ấy. Tôi lang bạt đến một thành phố khác. Vì tôi chỉ biết nghề gói bánh ú nên lại thuê một cửa tiệm nhỏ, bắt đầu gói bánh ú. Chỉ là tôi vẫn giữ điện thoại của ông chủ, tiếp tục liên lạc với băng nhóm nước ngoài. Tôi tưởng mình có thể bắt đầu lại cuộc sống. Cho đến 3 tháng sau, một người vô gia cư đầu bù tóc rối xuất hiện trước cửa tiệm tôi. Hắn run rẩy đưa cho tôi một tờ tiền 10 tệ vẽ tay, miệng ú ớ ra hiệu. Khách xung quanh đều bảo tôi đuổi hắn ra ngoài. Nhưng khi hắn ngẩng đầu lên, tôi cứng đờ. Gương mặt đó giống hệt tôi của 3 năm trước. Trên cổ tay trái hắn có một vết sẹo bị dao bếp rạch trúng, giống hệt vết sẹo của tôi. Khoảnh khắc ấy, cuối cùng tôi cũng hiểu, tôi chưa từng thoát ra. Tôi rơi vào một vòng lặp thời gian vĩnh viễn không thể bước ra. Gã ngốc trước mắt này là tôi của vòng lặp trước, còn tôi hiện tại đã biến thành ông chủ tiệm bánh ú kia. Theo kịch bản của vòng lặp, tiếp theo hắn sẽ phát hiện bí mật của tôi, sau đó giết tôi, trở thành ông chủ tiệm bánh ú mới, tiếp tục chạy đến thành phố tiếp theo. Ngay khi tôi còn do dự có nên phá vỡ vòng lặp này hay không, gã ngốc đã chết. Hắn bị người ta dùng bánh ú đông lạnh đập vỡ đầu, bị axit hủy dung, chết dưới gầm cầu. Tôi tưởng đó là chuyện ngoài ý muốn, cho đến ngày hôm đó, tôi nhìn thấy gương mặt hung thủ giữa đám đông, cũng là tôi. Một phiên bản tôi hoàn toàn lạnh lùng và điên loạn. 3 người chúng tôi giống như một vòng tròn nối đầu với đuôi. Gã ngốc là tôi trong quá khứ, tôi là tôi ở hiện tại, hung thủ là tôi ở tương lai. Chỉ cần một người chết, lập tức sẽ có một người mới xuất hiện để lấp chỗ trống. Tôi đã chạy trốn suốt 3 năm, mỗi khi đến một thành phố sẽ lại xuất hiện một gã ngốc. Sau đó gã ngốc bị giết, tôi tiếp tục chạy. Tôi thậm chí đã tự sát rất nhiều lần, nhưng mỗi lần nhắm mắt lại rồi mở mắt ra, tôi sẽ quay về buổi sáng lần đầu gặp gã ngốc. Hắn đang đứng trước cửa tiệm tôi, trong tay cầm tờ tiền giả vẽ tay kia, cười ngây ngô với tôi. Tôi từng thử báo cảnh sát, từng thử kể hết mọi chuyện cho người khác, nhưng đều vô dụng. Cảnh sát chỉ cho rằng tôi điên, còn vòng lặp thì mãi mãi không dừng lại. Cho đến lần này, gã ngốc trong vòng lặp này không giết tôi theo đúng kịch bản. Hắn đưa cho tôi một xấp tiền giả vẽ tay, trên đó vẽ từng nơi tôi sẽ đi trong tương lai, đánh dấu số lần tôi còn phải lặp lại là 100 lần. Tôi còn phải trải qua thêm 100 lần giết chóc và trốn chạy như thế này. Tôi nhận ra lời tên điên kia nói đúng, tôi không thể phá vỡ cái nghịch lý này bằng cách trốn chạy hay thỏa hiệp. Bắt buộc phải khiến tôi ở tương lai, kẻ đã trở nên điên loạn kia chết hoàn toàn, sau đó giết chết chính mình ở hiện tại. Chỉ khi tất cả các tôi đều chết trong cùng một thời điểm, cái vòng chết tiệt này mới có thể hoàn toàn đứt gãy. Tôi không muốn trở thành một kẻ điên loạn đi săn lùng chính mình trong tương lai. Tôi chọn cách tự sát, hy vọng cái chết của phiên bản hiện tại này sẽ là dấu chấm hết cho tất cả. Chiếc xe cuối cùng dừng lại bên vách núi cao dựng đứng, nhìn xuống vực sâu thăm thẳm, tôi mỉm cười chua chát. Tôi nhắm mắt, lao thẳng xe xuống vách núi, cảm giác rơi tự do, tiếng gió rít bên tai và rồi một tiếng động lớn, mọi thứ chìm vào bóng tối vĩnh viễn. Một lúc sau, tiếng còi xe inh ỏi vang lên, ánh nắng chói chang dọi thẳng vào mắt làm tôi giật mình tỉnh dậy. Tôi mở mắt ra, khung cảnh xung quanh không phải là vực sâu dập nát, mà là tiệm bánh ú của tôi vào một buổi sáng sớm trời se lạnh. Trên tay tôi đang cầm chiếc lá chuối lau dở. Cửa tiệm bật mở, một người đàn ông đầu bù tóc rối, mái tóc dài che kín cả mắt bước vào. Hắn run rẩy đưa cho tôi một tờ giấy 10 tệ vẽ tay nguệch ngoạc xanh đỏ, miệng ú ớ cười ngây ngô. Tôi bàng hoàng nhìn xuống cổ tay trái của hắn, nơi có một vết sẹo bị dao bếp rạch trúng, giống hệt vết sẹo trên tay tôi. Kịch bản không hề thay đổi, tôi không hề thoát ra. Cái chết không phải là lối thoát, nó chỉ là nút reset của một vòng lặp vô tận. Các bạn thân mến, cái kết của bộ truyện không chỉ là một sự bất lực trước vòng lặp thời gian, mà nó còn là một ẩn dụ đầy ám ảnh về cuộc sống. Có những sai lầm trong quá khứ, có những chấp niệm quá lớn về sự sinh tồn, hay những hận thù dai dẳng sẽ biến thành một chiếc lồng vô hình giam giữ chúng ta mãi mãi. Nếu không thể dũng cảm đối mặt để giải quyết từ gốc rễ, thì mọi nỗ lực trốn chạy, hay thậm chí là sự hủy diệt, cũng chỉ là một nút reset để bắt đầu lại một nỗi đau mới. Câu chuyện này là lời cảnh tỉnh về nhân quả và sự lựa chọn. Khi bạn chọn cách hắc hóa để tổn hại người khác, nhằm cứu lấy bản thân, bạn chỉ đang tự biến mình thành con quái vật trong tương lai mà thôi. Hãy học cách buông bỏ chấp niệm đen tối để dòng thời gian của cuộc đời mình được chảy về phía ánh sáng. Nếu bạn yêu thích những câu chuyện trinh thám hack não, đầy triết lý và những cú lật kèo kinh điển như thế này, đừng quên nhấn nút like video, chia sẻ cảm nghĩ của bạn dưới phần bình luận và bấm đăng ký kênh ngay hôm nay. Hãy bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những kịch bản kỳ bí tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.